Ở trong công thức này thì chúng ta sẽ cần dưa chuột, cần một quả dưa chuột. Chúng ta bào nhỏ dưa chuột. Chúng ta đã có dưa chuột bào nhỏ. Bây giờ chúng ta lọc lấy nước cốt. Một thìa bột ngô. Chúng ta cần chanh, một thìa. Sữa tươi. Rồi, chúng ta trộn đều hỗn hợp. Sau đó chúng ta cầm nồi. Chúng ta đặt lên bếp và nấu. Chúng ta đun cho đến khi hỗn hợp trở thành hỗn hợp sệt. Ta đun đến sệt sệt như thế này là ta tắt bếp. Đây, chúng ta đã có hỗn hợp như thế này. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng đến xà phòng đô. Các bạn bào, chúng ta sẽ bào nhỏ xà phòng. Chúng ta đã có xà phòng đô bào nhỏ. Ở trong công thức này thì chúng ta cần đến 3 thìa xà phòng, 3 thìa đô. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ trộn đều. Chúng ta sẽ cho ra bát trộn dễ dàng hơn. Chúng ta hãy dùng Rồi, chúng ta đã có bột mịn, hỗn hợp rất là mịn. Như thế này là đạt. Chúng ta cần lọ thủy tinh có nắp để bảo quản. Bây giờ là cách sử dụng. Chúng ta hãy làm sạch da mặt, da cổ của chúng ta bằng nước ấm và thấm khô. Sau đó chúng ta lấy một lượng kem. Chúng ta massage vào mặt và da mặt, da cổ và cả da dưới mắt. Chúng ta massage nhẹ nhàng theo hình xoắn ốc. Và sau đó chúng ta để 20 phút ở trên mặt. Và sau đó chúng ta hãy rửa sạch lại bằng nước ấm. Và tiếp tục chúng ta tiến hành các bước giữ ẩm cho da bằng nước hoa hồng. Các bạn hãy làm như vậy và cảm nhận ngay từ kết quả tuyệt vời ngay từ lần đầu sử dụng với làn da trắng sáng, mượt mà, đẹp.